Có một tộc người đã sinh sống trên đất Nhật Bản từ rất lâu trước khi người Nhật hiện đại xuất hiện. Nhưng điều kỳ lạ là đến tận hôm nay, vẫn không nhiều người biết đến dân tộc này. Họ có ngoại hình khác biệt, nói một ngôn ngữ không giống bất kỳ nơi nào khác trên thế giới và lưu giữ những phong tục khiến nhiều nhà nghiên cứu vẫn không ngừng tranh luận. Đó chính là người Ainu, một trong những dân tộc bí ẩn nhất ở Nhật Bản. Từng có thời, người Ainu sinh sống và phát triển mạnh mẽ trên những vùng đất rộng lớn ở phía Bắc. Thế nhưng theo dòng lịch sử, họ dần bị người Nhật chinh phục, đồng hóa và gần như biến mất khỏi ánh nhìn của thế giới. Chỉ còn lại những truyền thuyết, những nghi lễ cổ xưa và vô số câu hỏi vẫn chưa có lời giải về nguồn gốc thật sự của họ. Vậy người Ainu là ai? Họ đến từ đâu? Và điều gì đã khiến cả một dân tộc từng tồn tại hàng nghìn năm trở thành một trong những bí ẩn lớn nhất của lịch sử? Hãy cùng chúng mình khám phá trong video này nhé! Người Ainu và cội nguồn cổ đại. Đây là một dân tộc bản địa có lịch sử lâu đời, được xem là một trong những cộng đồng cư dân cổ đại nhất tại khu vực Đông Á, với những đặc điểm nhân chủng khác biệt so với người Nhật Bản hiện đại. Họ chủ yếu sinh sống ở khu vực phía nam biển Okhotsk, bao gồm đảo Hokkaido của Nhật Bản, cũng như nửa phía nam của đảo Sakhalin, quần đảo Kurin và một phần nhỏ bán đảo Kamchatka của Nga. Ngoài ra, có nhiều giả thuyết cho rằng người Ainu có quan hệ họ hàng với người Emishi, dân tộc từng hiện diện tại khu vực phía bắc của đảo Honshu. Tuy nhiên, mối liên hệ thực sự giữa hai cộng đồng này vẫn còn là một chủ đề gây tranh cãi. Nhìn vào đặc điểm cơ thể thì người Ainu thường có làn da sáng, tóc dày và xoăn nhẹ, đôi mắt tròn và sâu, râu rậm rạp cùng vóc dáng cao lớn hơn so với người Nhật gốc Yamato. Do đặc điểm ngoại hình nên họ được so sánh với nhóm nhân chủng Paleo-Siberia hoặc thậm chí với một số nhóm người châu Âu cổ đại. Nhưng các nghiên cứu di truyền hiện đại đã chỉ ra rằng sắc tộc này có mối quan hệ mật thiết nhất với cộng đồng người Jomon, một nhóm cư dân bản địa đã sinh sống tại Nhật Bản trong khoảng thời gian từ 14.000 năm trước công nguyên. Đây là hậu duệ của những nhóm săn bắn hái lượm đã di cư từ lục địa Á Âu và Nhật Bản, khi các vùng đất còn nối liền với nhau qua cầu đất tự nhiên trong kỷ băng hà. Sau đó họ phát triển một nền văn hóa đặc trưng với kỹ thuật trang trí đồ gốm bằng dây thừng cùng những bức tượng kỳ lạ được gọi là dogu. Nhưng đến khoảng năm 300 trước công nguyên thì một làn sóng di cư mới từ lục địa, chủ yếu từ bán đảo Triều Tiên, đã mang đến Nhật Bản nền văn hóa Yayoi dựa trên nông nghiệp lúa nước và kỹ thuật luyện kim, đánh dấu một bước phát triển lớn so với thời kỳ trước. Những người này cũng dần thay thế hoặc đồng hóa người Jomon, khiến cộng đồng này chỉ còn cư ngụ tại phía Bắc. Trong khi tại Honshu họ dần trở thành người Emishi, thì tại Hokkaido, Sakhalin và Kurin, hậu duệ của người Jomon tiếp tục sinh sống dưới ảnh hưởng của văn hóa Okhotsk và các nhóm cư dân từ Siberia. Đến thế kỷ 13, nhóm này phát triển thành dân tộc Ainu với bản sắc và lối sống riêng biệt. Họ vẫn duy trì lối sống bán du mục, dựa vào săn bắn, đánh cá và buôn bán với các khu vực lân cận. Trong đó quan trọng nhất là người Nhật, khi họ đã kiểm soát được toàn bộ đảo Honshu. Và đến thế kỷ 16, gia tộc Matsumae giành được khu vực phía nam đảo Hokkaido. Họ được mạc phủ Tokugawa trao cho độc quyền thương mại với người Ainu, cũng như nhập khẩu các mặt hàng như cá hồi, cá trích, tảo bẹ, lông thú và đặc biệt là lụa Trung Quốc. Lúc này, những cộng đồng Ainu cạnh tranh với nhau để nhập khẩu hàng hóa từ người Nhật, trong khi bệnh đậu mùa đã làm suy giảm dân số của họ. Kết quả là vào cuối thế kỷ 18, gia tộc Matsumae kiểm soát toàn bộ đảo Hokkaido và khu vực phía nam của đảo Kurin. Nhưng khi ấy, mạc phủ Tokugawa tuyên bố giành quyền quản lý trực tiếp khu vực này và thi hành các chính sách đồng hóa. Theo đó, phụ nữ Ainu bị tách khỏi chồng và bị cưỡng bức hoặc bị ép kết hôn với đàn ông Nhật, trong khi nam giới phải làm việc cho các doanh nghiệp với thời hạn phục vụ 5 năm và 10 năm. Các chính sách chia cắt và đồng hóa gia đình kết hợp với tác động của bệnh đậu mùa đã khiến dân số giảm đáng kể vào đầu thế kỷ 19. Vào thế kỷ 18, có tổng cộng 80.000 người Ainu, nhưng đến năm 1868 chỉ còn khoảng 17.100 người, bao gồm 15.000 người ở Hokkaido, 2.000 người ở Sakhalin và 100 người ở quần đảo Kurin. Lúc này, Nhật Bản cũng bước vào thời kỳ Minh trị và họ tiếp tục thực hiện các chính sách đồng hóa. Trong đó có luật bảo vệ cựu thổ dân Hokkaido được công bố vào năm 1899. Nó khuyến khích nông nghiệp và thu hút thêm nhiều người Nhật nhập cư, trong khi người Ainu vốn quen với việc săn bắt hái lượm. Bên cạnh đó, việc phân phối đất đai cũng không được thực hiện một cách công bằng. Thậm chí luật mới còn buộc người Ainu từ bỏ ngôn ngữ, trang phục,
phong tục truyền thống và hòa nhập hoàn toàn vào xã hội Nhật Bản. Hệ quả là sự suy giảm nhanh chóng dân số của cộng đồng bản địa cùng với sự biến mất gần như hoàn toàn của ngôn ngữ, văn hóa riêng của họ. Mặt khác, chính quyền Minh trị lại tuyên bố rằng tất cả các vùng đất mà người Ainu cư trú đều thuộc về đế quốc Nhật Bản, và đến năm 1875 họ đã kiểm soát khu vực phía bắc quần đảo Kurin. Lúc này một số người Ainu ở đây muốn tiếp tục làm cư dân của Nga nên được định cư tại bán đảo Kamchatka. Số còn lại bị buộc phải chuyển đến đảo Sikhotan, trong khi một phần khác vẫn sinh sống ở phía nam đảo Sakhalin. Đến năm 1905, sau cuộc chiến Nga-Nhật thì Nhật Bản đã giành được quyền kiểm soát Nam Sakhalin theo hiệp ước Portsmouth. Nhưng đến sau Thế chiến thứ hai, Liên Xô giành lấy toàn bộ quần đảo Kurin và Nam Sakhalin. Kết quả là phần lớn người Ainu tại đây đều di cư về Nhật Bản, mà chủ yếu là tại Hokkaido, và chỉ còn lại một số ít cư trú tại Nga. Trong thời gian sau đó, do sự thay đổi trong cơ cấu dân số và sự hòa nhập với các nhóm dân tộc khác, nên số lượng người Ainu giảm dần theo thời gian. Đến năm 2006, chính quyền Hokkaido ghi nhận có 23.782 người Ainu, trong khi một khảo sát năm 2017 cho thấy con số này đã giảm chỉ còn khoảng 13.000 người, mà nguyên nhân chính là do ít người tham gia khảo sát, vì lo ngại về quyền riêng tư hoặc sự thay đổi trong nhận thức về dân tộc. Còn hiện nay, Nhật Bản ước tính có 11.450 người Ainu, mặc dù con số thực tế có thể thay đổi tùy theo phương pháp thống kê và mức độ tham gia của cộng đồng. Hơn nữa, vẫn còn một cộng đồng người Ainu sống ở Nga sau Hiệp ước Saint Petersburg năm 1875. Một số người của dân tộc này ở Bắc Kurin đã di cư đến Petropavlov, Kamchatsky để tránh sự cai trị của Nhật Bản. Sau đó, chính phủ Nga đề nghị họ đến sống tại quần đảo Commander nhưng bị từ chối. Theo vào đó, họ được định cư tại làng Zavin và làng Goligino, nhưng cả hai đã bị giải tán dưới thời Liên Xô, khiến họ phải chuyển đến khu định cư Zaporozhye để dễ bề kiểm soát. Nhìn chung, người Ainu tại đế quốc Nga cũng bị đồng hóa và đa phần đều lấy họ theo tiếng Slav, trong khi một số cải đạo sang chính thống giáo Đông phương. Đến thời Liên Xô, do lo ngại cộng đồng này có thể trở thành gián điệp của Nhật Bản, nên chính quyền tuyên bố rằng người Ainu đã tuyệt chủng trên lãnh thổ của mình, và đến ngày nay họ vẫn không được công nhận là dân tộc bản địa, do đó họ không có quyền khai thác tài nguyên như săn bắn và đánh bắt. Tuy nhiên, vào năm 2017, lãnh đạo cộng đồng Ainu tại Kamchatka là Alexei Nakamura đã công bố kế hoạch xây dựng một làng Ainu và biên soạn từ điển để bảo tồn cũng như phát huy các giá trị văn hóa của dân tộc này. Hiện nay, số người Ainu ở Nga ước tính là 300 người. Tuy nhiên, con số thực tế có thể lớn hơn nhiều vì trong khoảng 1.000 người Nhật ở đây, đa số đều có một phần gốc gác là người Ainu. Nhưng họ ít khi công khai điều này, vì nếu được công nhận là hậu duệ hoàn toàn của người Nhật, thì mọi người có thể nhập cảnh vào Nhật Bản mà không cần thị thực. Ngôn ngữ của người Ainu. Tương tự như vấn đề nguồn gốc, tiếng Ainu cũng là một ngôn ngữ biệt lập, không có mối quan hệ chặt chẽ với tiếng Nhật hay bất kỳ ngôn ngữ nào khác. Mặc dù có sự vay mượn từ vựng giữa hai ngôn ngữ này, nhưng về cấu trúc và ngữ pháp thì chúng rất khác biệt. Cụ thể, tiếng Ainu sử dụng hậu giới từ, tức là các từ chỉ quan hệ không gian và thời gian đều đứng sau từ mà chúng bổ nghĩa. Điều này khác với các loại ngôn ngữ khác có hậu giới đứng trước, bao gồm cả tiếng Nhật. Hơn nữa, cấu trúc câu cũng có thể chứa nhiều âm tố, tiền tố và hậu tố kết dính để biểu thị ý nghĩa phức tạp. Trước đây, tiếng Ainu là một ngôn ngữ hoàn toàn bằng lời nói, không có hệ thống chữ viết riêng, nhưng ngày nay nó đã được phiên âm bằng chữ cái Latin hoặc katakana với việc bổ sung một số ký tự chuyên biệt. Dù không còn được sử dụng rộng rãi, tiếng Ainu vẫn tồn tại trong nghệ thuật kể chuyện truyền thống Yukara, một dạng sử thi truyền miệng của cộng đồng này, được truyền lại qua các buổi tụ họp kéo dài nhiều giờ hoặc nhiều ngày. Lịch sử phát triển của tiếng Ainu cũng gắn liền với những biến động mà dân tộc phải trải qua. Trong nhiều thế kỷ, nó đã tồn tại mạnh mẽ nhờ cuộc sống biệt lập với phần còn lại của Nhật Bản. Nhưng từ thế kỷ 19, dưới chính sách đồng hóa văn hóa của đất nước mặt trời mọc, nhất là dưới thời Minh trị, đã khiến ngôn ngữ này dần biến mất khỏi đời sống thường nhật. Do đó, vào năm 2009, UNESCO chính thức xếp tiếng Ainu vào danh sách ngôn ngữ có nguy cơ tuyệt chủng. Và trong những thập kỷ gần đây, thì nhiều nỗ lực phục hồi cũng đã được thực hiện. Điển hình như nhà hoạt động Shigeru Kazano đã mở trường dạy tiếng Ainu đầu tiên vào năm 1987, góp phần thúc đẩy phong trào hồi sinh ngôn ngữ này. Từ năm 2011, số lượng người học tiếng Ainu như một ngôn ngữ thứ hai ngày càng gia tăng, chủ yếu là ở Hokkaido và một số khu vực khác như Kanto. Song song với đó,
văn học truyền miệng của dân tộc này cũng được ghi chép lại để bảo tồn và hỗ trợ giảng dạy cho thế hệ sau. Văn hóa Ainu, dấu ấn của một nền văn minh cổ. Trong thời kỳ hậu Jomon, văn hóa Satsumon dần hình thành và giao thoa với văn hóa Okhotsk tại Hokkaido, tạo nên bản sắc độc đáo của người Ainu. Những dấu tích khảo cổ như đồ gốm có hoa văn đặc trưng và kỹ thuật chế tác riêng cho thấy sự khác biệt rõ rệt của họ so với các nhóm dân cư khác. Văn hóa Ainu nổi bật với kho tàng sử thi truyền miệng tiêu biểu là Yukara và Uepekere, có đó phản ánh đời sống, tín ngưỡng và lòng tôn kính thiên nhiên. Họ tin rằng mọi sự vật đều có linh hồn và nghi lễ tế gấu Liomante chính là minh chứng cho niềm tin ấy. Trong quá khứ, người dân trong làng sẽ nuôi một con gấu con và chăm sóc nó như một thành viên trong cộng đồng trước khi thực hiện hiến tế. Nhưng ngày nay, Liomante gần như không còn liên quan đến việc giết gấu nữa, mà được thực hiện để tưởng nhớ những con vật hoang dã bị chết trong tai nạn hoặc chết vì tuổi già khi bị nuôi nhốt. Nghi lễ này phản ánh niềm tin sâu sắc của người Ainu về sự kết nối giữa con người với thiên nhiên, cũng như lòng tôn kính đối với muôn loài. Bên cạnh đó, họ còn thực hiện nhiều nghi lễ khác như cầu nguyện để mong có mùa màng bội thu, hay lễ trưởng thành, nơi thanh niên được công nhận là người lớn và bắt đầu gánh vác trách nhiệm trong cộng đồng. Trong các nghi lễ, đàn ông thường mang kiếm trên vai và đội vương miện Sapanpe làm từ vỏ cây hoặc kim loại có chạm khắc hình thần động vật. Còn phụ nữ sẽ đeo băng đồ thêu, khuyên tai kim loại và vòng cổ Rekutunpe làm từ vải có gắn tấm kim loại. Dân tộc này cũng rất coi trọng đồ sơn mài Nhật Bản và dùng chúng để cất giữ các vật dụng quan trọng trong cuộc sống hàng ngày, cũng như trong các nghi lễ truyền thống. Phần lớn đồ sơn mài được nhập từ vùng Honshu và một số ít được sản xuất tại Matsumae. Không chỉ có các nghi lễ, sự gắn bó ấy còn được thể hiện qua công việc hàng ngày của họ. Người Ainu săn bắn từ cuối thu đến đầu hè, khi hoạt động hái lượm và đánh cá hồi kết thúc. Họ thường săn trên lãnh thổ riêng của làng hoặc khu săn chung, nơi người ngoài không được phép xâm nhập. Con mồi chính đó là gấu ngựa, gấu đen châu Á, hiêu Ezo, thỏ rừng, cáo đỏ, lửng tanuki, đại bàng biển đuôi trắng, với lông đuôi dùng để buôn bán với người Nhật, và rái cá biển để lấy da. Vũ khí săn bắn của họ là cung và giáo tẩm độc Tsuruku, chế từ cây ô đầu theo công thức bí truyền. Người dân thường đi săn theo nhóm, và trước khi săn gấu, mọi người sẽ cầu nguyện thần núi cùng với nữ thần gia đình Kamui Fuji để xin may mắn. Ngoài săn bắn, đánh cá cũng rất quan trọng trong đời sống của người Ainu. Họ chủ yếu bắt cá hồi vào mùa hè và mùa thu, cùng với các loài cá khác như taimen sakhalin và cá đác thông thường. Điều thú vị là làng Ainu thường nằm gần nguồn nước, nên mỗi làng hoặc mỗi gia đình đều có lãnh thổ đánh bắt riêng mà người ngoài không thể tự do xâm phạm. Tiếp theo là về ẩm thực. Các món ăn truyền thống của dân tộc này phản ánh rõ cách tận dụng nguồn tài nguyên sẵn có để tạo ra những bữa ăn giàu dinh dưỡng, với thịt gấu, cáo, chó sói, lửng, bò và ngựa, cùng với cá, gia cầm, kê, rau, thảo mộc và rễ cây. Dựa trên phong tục, họ không ăn cá hoặc thịt sống mà luôn luộc hoặc nướng trước khi dùng, nhằm đảm bảo vệ sinh cũng như phù hợp với niềm tin tâm linh. Người Ainu cũng canh tác nhiều loại cây lương thực, nhất là các giống kê như kê Nhật Bản, kê đuôi cáo và kê Broso. Ngoài việc sử dụng trong bữa ăn hàng ngày, kê còn được dùng để ủ rượu sake, gọi là tonoto, thường được dâng lên các vị thần trong các nghi thức truyền thống. Trong khi cá hồi là một trong những thực phẩm quan trọng nhất, được tôn kính với tên gọi là Kamui Cheppu, nghĩa là cá của thần, hoặc Sipe, thực phẩm thực sự. Vào mùa thu, khi cá hồi đi ngược dòng, người Ainu đánh bắt với số lượng lớn rồi phơi khô để bảo quản và sử dụng quanh năm. Đây không chỉ là nguồn thực phẩm chính mà còn là mặt hàng trao đổi quan trọng trong giao thương với người Nhật. Cộng đồng này còn có truyền thống sử dụng củ của cây turep để chiết xuất và bảo quản tinh bột. Nhờ thói quen ấy mà họ đã dễ dàng tiếp nhận khoai tây khi loại thực phẩm này được du nhập vào Nhật Bản. Hiện nay, ẩm thực Ainu ít được biết đến bên ngoài cộng đồng của họ, chủ yếu chỉ tồn tại trong các gia đình và một số sự kiện văn hóa. Tuy nhiên, một số nhà hàng tại Hokkaido và Tokyo đã bắt đầu giới thiệu các món ăn truyền thống đến với thực khách nhằm góp phần gìn giữ và quảng bá nền ẩm thực độc đáo này. Nói về trang phục. Trong quá khứ, trang phục của người Ainu được làm từ nhiều loại vật liệu khác nhau, bao gồm lông động vật, da cá, lông chim, sợi cỏ và cây, cũng như lụa và bông, thu được qua giao thương.
Trong đó, áo choàng Atusi dệt từ sợi vỏ cây du là một biểu tượng đặc trưng với hoa văn thêu tỉ mỉ bằng sợi tràm, không chỉ làm đẹp mà còn mang ý nghĩa bảo vệ khỏi tà ma. Vào mùa đông, họ thường mặc áo khoác làm từ da hươu và kết hợp với quần bó cùng ủng làm từ da chó hoặc cá hồi để chống lại cái lạnh. Ngoài ra, cả nam và nữ đều đeo hoa tai làm từ dây nho như một dấu ấn gắn kết với truyền thống. Đặc biệt, phụ nữ rất yêu thích vòng cổ Tamasai với các chuỗi hạt thủy tinh hay đá quý lấp lánh. Nó vừa là trang sức lại vừa thể hiện địa vị xã hội và được truyền từ thế hệ này sang thế hệ khác. Một đặc điểm nổi bật trong văn hóa trang phục Ainu là quy tắc chăm sóc tóc và râu, với việc đàn ông thường để râu và ria mép mọc tự nhiên như dấu hiệu của sự trưởng thành, trong khi cả nam và nữ đều để tóc ngang vai với phần đuôi được tỉa theo hình bán nguyệt. Hình xăm cũng là một nét đặc trưng độc đáo khác và rất phổ biến ở phụ nữ. Từ khi còn nhỏ, họ đã bắt đầu xăm một chấm nhỏ trên môi trên rồi dần mở rộng ra miệng và cẳng tay theo thời gian, với mực xăm làm từ bồ hóng lắng đọng trên nồi được đốt bởi vỏ cây bạch dương, tạo ra màu đen đặc trưng. Những hình xăm này không chỉ mang tính thẩm mỹ mà còn có ý nghĩa tâm linh, giúp bảo vệ người dân khỏi tà ma và dẫn dắt linh hồn sang thế giới bên kia. Ngày nay, dù lối sống hiện đại đã thay đổi nhưng người Ainu vẫn nỗ lực bảo tồn trang phục truyền thống của họ. Nghề dệt Atusi vẫn tồn tại và kết hợp với chất liệu hiện đại nhưng vẫn giữ được tinh thần văn hóa của dân tộc. Những bộ trang phục ấy vừa là biểu tượng của lịch sử, vừa là niềm tự hào của cộng đồng Ainu trong xã hội ngày nay. Còn về nhà ở truyền thống, chúng còn được gọi là chise, có hình dáng tương đối đơn giản nhưng vững chắc và thường rộng khoảng 6 mét cả chiều dài lẫn chiều rộng. Những ngôi nhà này không có vách ngăn, tạo ra không gian mở thuận lợi cho sinh hoạt gia đình và cộng đồng. Trung tâm ngôi nhà là lò sưởi, vừa dùng để sưởi ấm, vừa phục vụ nấu ăn và thực hiện các nghi lễ truyền thống. Dù không có ống khói, chise vẫn được thiết kế với một lỗ nhỏ ở góc mái giúp khói thoát ra ngoài, qua đó giữ nhiệt hiệu quả và đảm bảo sự thông thoáng. Nhà thường có 2 cửa ra vào và nhiều cửa sổ để lấy sáng, nhưng quan trọng nhất đó là Rorunpu Jaru, cửa sổ thiêng liêng ở phía đông, được xem là nơi các vị thần ra vào. Theo tín ngưỡng, việc nhìn qua cửa sổ này sẽ là bất kính với thần linh, vì vậy mà ngay từ nhỏ, trẻ em Ainu đã được dạy không bao giờ được nhìn qua đó. Những ngôi nhà cũng thường được xây dựng theo hướng đông-tây hoặc song song với dòng sông gần đấy. Lối vào chính nằm ở phía tây, không chỉ là cửa ra vào mà còn đóng vai trò như kho chứa đồ. Bên trong nhà, họ tuân theo những quy tắc truyền thống về vị trí ngồi. Trong đó, người chồng và vợ thường ngồi ở bên trái lò sưởi. Đây là vị trí quan trọng nhất, còn trẻ em và khách sẽ ngồi bên phải. Phía sau khu vực lò sưởi là một bệ đặc biệt gọi là Izoikira, nơi cất giữ các vật dụng quan trọng như hộp đựng đồ thờ cúng Hokai và ống đựng tên dùng trong săn bắn Azutoko. Đáng chú ý, nhà cửa của trưởng làng không chỉ là nơi ở mà còn đóng vai trò là trung tâm họp bàn của cộng đồng, phản ánh vị thế lãnh đạo trong xã hội Ainu. Với văn hóa đặc trưng, người Ainu cũng có nhiều phong tục độc đáo. Điển hình như việc hôn nhân do cha mẹ hai bên sắp xếp, tức là khi đến tuổi trưởng thành, con cái sẽ được thông báo về người sẽ là vợ hoặc chồng của mình. Dù vẫn có những cuộc hôn nhân tự nguyện nhưng điều này chiếm một phần khá nhỏ. Tại một số vùng, con gái đến tuổi lập gia đình sẽ ở phòng Tunpu để tiếp đón người cầu hôn, sau đó cha mẹ sẽ chọn chồng phù hợp. Theo nguyên tắc, nam giới thường kết hôn ở tuổi 17 đến 18, trong khi nữ giới kết hôn sớm hơn, khoảng 15 đến 16 tuổi. Khi cầu hôn, người đàn ông ăn một nửa bát cơm do cô gái đưa và nếu cô ăn phần còn lại thì lời cầu hôn được chấp nhận. Khi đính hôn, hai bên trao quà cho nhau, trong đó đàn ông tặng dao khắc hoặc hộp đồ nghề, còn phụ nữ tặng quần áo thêu hoặc là khăn tay. Về nuôi dạy con cái, họ tin rằng trẻ sơ sinh cần được bảo vệ khỏi tà ma, nên ban đầu chỉ đặt tên tạm thời như là Azai, nghĩa là tiếng khóc, hay là Sipo, nghĩa là phân nhỏ. Chỉ khi đứa trẻ lớn hơn và được xem như là đã vượt qua giai đoạn mong manh nhất, cha mẹ mới tổ chức một nghi lễ đặt tên chính thức. Tên mới sẽ mang ý nghĩa đẹp đẽ, phản ánh tính cách, mong ước hoặc sự kết nối với thiên nhiên và thần linh. Tới lúc trưởng thành, cả nam và nữ đều có những dấu hiệu đặc trưng. Nam giới từ 15 đến 16 tuổi bắt đầu mặc khố và chải tóc theo kiểu truyền thống, trong khi nữ giới từ 12 đến 13 tuổi bắt đầu xăm môi, tay và cánh tay. Ngoài ra, phụ nữ trưởng thành mặc khố lót truyền thống gọi là mori và cuốn round cut hoặc là pon cut quanh cơ thể như trang phục truyền thống. Một nét văn hóa độc đáo khác của dân tộc Ainu là truyền thống ngủ chung nhiều thế hệ. Trong những đêm dài lạnh giá, các ngôi nhà truyền thống vừa là nơi trú ẩn, vừa là không gian gắn kết gia đình.
Dân tộc này cũng tin rằng giấc ngủ không đơn thuần là sự nghỉ ngơi mà còn là cách để các thành viên gắn kết và bảo vệ lẫn nhau. Vì nhà không có vách ngăn nên người già, cha mẹ, con cái hay cháu chắt đều cùng chung sống trong một không gian duy nhất và quây quần quanh bếp lửa ấm áp. Trẻ em được bao bọc giữa cha mẹ và ông bà, vừa để giữ ấm, vừa được để truyền dạy những câu chuyện trước. Ngay cả trong giấc ngủ, sự gần gũi này giúp gia đình duy trì tinh thần đoàn kết, nuôi dưỡng lòng yêu thương và bảo vệ nhau khỏi những linh hồn xấu theo quan niệm tín ngưỡng. Văn hóa sống chung nhiều thế hệ cũng phản ánh tinh thần cộng đồng mạnh mẽ, đó là không có ai bị bỏ lại phía sau và mọi người đều có trách nhiệm chăm sóc lẫn nhau. Điều này góp phần duy trì truyền thống cũng như vững của văn hóa Ainu qua nhiều thế kỷ. Hồi sinh bản sắc trước biến động thời gian. Nhìn lại lịch sử, người Ainu đã từng đối mặt với sự phân biệt khiến nhiều người phải che giấu nguồn gốc của mình. Nhưng qua thời gian, bản sắc ấy không hoàn toàn biến mất mà vẫn âm thầm tồn tại. Từ cuối thế kỷ 20 và đầu thế kỷ 21, những bước tiến quan trọng đã giúp phục hồi văn hóa của dân tộc này. Chẳng hạn như vào năm 1997, đạo luật thúc đẩy văn hóa Ainu ra đời, khuyến khích bảo tồn và phát triển di sản của họ. Thêm vào đó, Giải thưởng Văn hóa Ainu cũng được thành lập để vinh danh những cá nhân có đóng góp to lớn trong việc quảng bá văn hóa này. Với người đầu tiên nhận giải đó là ông Tatsujiro Kuzuno. Đáng chú ý, đến năm 2008, chính phủ Nhật Bản thông qua nghị quyết chính thức công nhận người Ainu là dân tộc bản địa với ngôn ngữ, tôn giáo và văn hóa riêng biệt. Hay vào năm 2019, ứng dụng học tiếng Ainu Anthrops đã ra đời, giúp mọi người trên khắp thế giới tiếp cận với ngôn ngữ Ainu. Đến năm 2020, Hokkaido khánh thành bảo tàng và công viên Ainu quốc gia Upoboi, nơi trưng bày nhiều chủ đề về đời sống, lịch sử, tôn giáo, phong tục và giao lưu văn hóa, giúp du khách hiểu sâu hơn về dân tộc này. Ngoài ra còn có nhiều sự kiện thường niên được tổ chức tại Nhật Bản và trên thế giới, như hội nghị xúc tiến chính sách Ainu, lễ hội văn hóa dân tộc Ainu hay cuộc thi hùng biện ngôn ngữ Ainu. Đặc biệt, văn hóa của họ đã có sức lan tỏa mạnh mẽ qua lĩnh vực văn hóa đại chúng, điển hình là manga. Nổi bật nhất là bộ truyện Golden Kamuy của họa sĩ Noda Satoru đã giúp giới trẻ Nhật Bản hiểu hơn về văn hóa Ainu thông qua hành trình tìm kiếm kho báu của cựu chiến binh Sugimoto Saichi cùng cô gái Ainu trẻ tuổi Ashiripa. Để đảm bảo tính chính xác, truyện còn có sự giám sát ngôn ngữ từ chuyên gia Nakagawa Hiroshi thuộc Đại học Chiba. Nhờ đó mà tác phẩm này đã nhận được nhiều lời khen từ cộng đồng Ainu và góp phần thúc đẩy sự quan tâm đến văn hóa của họ. Sau thành công của Golden Kamuy thì lượng du khách đến làng Ainu Kotan bên hồ Akan ở Hokkaido cũng tăng lên đáng kể. Không những thế, nó còn được chuyển thể thành anime điện ảnh vào năm 2024 và nhanh chóng đạt doanh thu 3,57 triệu đô la Mỹ chỉ sau 3 ngày công chiếu. Từ những ngôi làng truyền thống đến các bảo tàng hiện đại, từ những câu chuyện cổ đến màn ảnh rộng, văn hóa Ainu thực sự đang hồi sinh mạnh mẽ. Đây không chỉ là hành trình bảo tồn mà còn là sự khẳng định về bản sắc, một di sản không thể lãng quên. Và trên đây là toàn cảnh về nguồn gốc của người Ainu. Nếu muốn chúng mình làm về chủ đề nào tiếp theo, các bạn hãy bình luận ở bên dưới video này nha.